Gợi ý, build một bộ PC siêu rẻ, nếu như trong tay bạn chỉ có khoảng 10 củ thì vẫn có thể build một bộ PC ngon lành. Có thể các bạn không quá am hiểu để build một bộ PC hợp lý thì có thể tham khảo video này nhé. Về card đồ họa, các bạn có thể chọn một con card Colorful GTX 1660 Super. Với con card này thì các bạn có thể thoải mái chiến các tựa game online. CPU để tối ưu chi phí, các bạn có thể chọn Intel Core i3 10105F và sử dụng luôn tản nhiệt stock có sẵn. Nhưng RAM thì phải sử dụng 16GB RAM nhé thì mới chơi game được. Vỏ case thì anh em có thể chọn sẵn các mẫu có fan. Thế là đã build được một bộ PC giá cực kỳ học sinh sinh viên rồi.